Hi, chào mọi người đến với kênh đi mua rửa nha. Hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn cho mọi người móc một em bé mây siêu đáng yêu. Nguyên liệu mình sử dụng là len miêu cotton 50g và kim 2.5mm. Đầu tiên ta sẽ bắt đầu với phần mây. Ta sẽ tạo một nút thắt. Sau đó ta sẽ móc lên 8 mũi bính. Sau khi móc xong 8 mũi bính thì ta quay lại móc vào chân mũi bính thứ hai một mũi đơn. Chân kế tiếp ta cũng móc một mũi đơn. Và 4 chân kế tiếp ta sẽ móc mỗi chân là một mũi đơn. Ta sẽ có tổng cộng là 6 mũi đơn nha. Sáu mũi đơn. Và chân cuối cùng ta sẽ móc 3 mũi đơn chung một chân, 2 mũi đơn và 3 mũi đơn. Ta sẽ sang phần đối diện. Tiếp tục ta sẽ móc là 5 mũi đơn, một mũi đơn. Chân kế tiếp móc một mũi đơn là 2 mũi đơn, 3 mũi đơn, 4 mũi đơn và 5 mũi đơn. Trên cuối cùng ta sẽ móc 2 mũi đơn chung một chân, hay còn gọi là mũi tăng. 2 mũi đơn. Kết thúc hàng đầu tiên, ta sẽ móc một mũi trượt vào chân mũi đơn đầu tiên của hàng thứ nhất. Sau đó ta lên một bính để bắt đầu hàng thứ hai. Ở hàng thứ hai, chân đầu tiên ta sẽ móc 2 mũi đơn chung một chân, hay còn gọi là mũi tăng đó. 5 chân kế tiếp ta sẽ móc mỗi chân là một mũi đơn, 2 mũi đơn, 3 mũi đơn, 4 mũi đơn và 5 mũi đơn. 3 chân tiếp theo ta sẽ móc mỗi chân là một mũi tăng, một mũi tăng. Chân kế tiếp ta cũng móc một mũi tăng. Và thêm một mũi tăng nữa. Sau khi mà móc xong 3 mũi tăng thì 5 chân kế tiếp ta sẽ móc mỗi chân là một mũi đơn. Còn lại 2 chân cuối cùng ta sẽ móc mỗi chân là một mũi tăng. Kết thúc hàng thứ hai, ta sẽ trượt kết hàng và lên một bính để bắt đầu hàng thứ ba. Ở hàng thứ ba thì chân đầu tiên ta sẽ móc một mũi đơn. Chân kế tiếp ta sẽ móc một mũi tăng. Tiếp tục 5 chân tiếp theo ta sẽ móc mỗi chân là một mũi đơn. Móc xong 5 mũi đơn, chân kế tiếp ta cũng móc một mũi đơn. Sau đó chân tiếp theo ta sẽ móc một mũi tăng. Ta sẽ lặp lại công thức là một mũi đơn, một mũi tăng. Ta lặp lại thêm 2 lần nữa nha. Một mũi đơn và một mũi tăng. Sau khi lặp lại xong thì 5 chân tiếp theo ta sẽ móc là mỗi chân một mũi đơn, 3 mũi đơn, 4 mũi đơn và 5 mũi đơn. Sau đó ta sẽ lặp lại công thức là một mũi đơn và một mũi tăng. Ta lặp lại 2 lần. Kết thúc hàng thứ ba thì ta sẽ trượt kết hàng và lên một bính để bắt đầu hàng tiếp theo. Hàng thứ tư, chân đầu tiên ta sẽ móc một mũi trượt. Sau đó thì ta sẽ bỏ qua một chân mũi. Ta móc vào chân kế tiếp. Móc vào chân này tổng cộng là 7 mũi kép.
một mũi kép, 2 mũi kép, 3 mũi kép, 4 mũi kép, 5 mũi kép, 6 và 7 mũi kép. Sau khi móc xong 7 mũi kép thì ta bỏ qua một chân mũi, ta móc vào chân kế tiếp một mũi trượt. Tiếp tục bỏ một chân mũi, ta móc vào chân kế tiếp 7 mũi kép. Sau đó tiếp tục bỏ qua một chân mũi và móc một mũi trượt. Ta sẽ lặp lại công thức là một mũi trượt bỏ qua một chân mũi, sau đó móc 7 mũi kép và bỏ qua một chân mũi. Ta sẽ lặp lại cho đủ 7 cùng như vậy nha. Sau khi móc xong 7 cùng thì ta sẽ trượt kết hàng và ta sẽ chừa một đoạn len thiệt dài để có thể khâu hai phần của đám mây lại với nhau. Ta sẽ móc tương tự thêm một mảnh như vậy nhưng mà không chừa một đoạn len dài nha, mà ta sẽ giấu đoạn len nó đi. Sau khi mà hoàn thành xong hai mảnh đó, thì ta sẽ dùng kim để khâu lại hai mảnh này với nhau.
Sau khi khâu đến cùng cuối cùng thì ta sẽ chừa một cùm để có thể nhồi bông vào bên trong. Sau đó ta tiếp tục dùng kim để khâu phần còn lại. Kế tiếp ta sẽ móc phần tay. Ta tạo một vòng tròn ma thuật lên một mũi bỉnh. Sau đó ta móc vào vòng tròn ma thuật là 6 mũi đơn. 1 mũi đơn, 2 mũi đơn, 3 mũi đơn, 4 mũi đơn, 5 mũi đơn và 6 mũi đơn. Ta rút vòng tròn ma thuật lại, sau đó móc một mũi trượt vào chân mũi đơn đầu tiên. Ta sẽ móc một mũi trượt. Sau đó lên một mũi bỉnh để bắt đầu hàng thứ hai. Ở hàng thứ hai thì mỗi chân ta sẽ móc một mũi tăng. Ta sẽ móc tổng cộng là 6 mũi tăng nha. Sau khi móc xong 6 mũi tăng thì ta sẽ trượt kết hàng. Và lên một bỉnh để bắt đầu hàng tiếp theo, hàng thứ ba. Ở hàng thứ ba thì mỗi chân ta sẽ móc một mũi đơn. Ta sẽ móc tổng cộng là 12 mũi đơn. Sau khi móc xong 12 mũi đơn thì ta trượt kết hàng và lên một bỉnh để bắt đầu hàng thứ tư. Ở hàng thứ tư thì ta sẽ móc tương tự như hàng 3, ta móc tổng cộng 12 mũi đơn. Sau khi móc xong hàng thứ tư thì ta sẽ trượt kết hàng và lên một bỉnh để bắt đầu hàng thứ năm. Ở hàng thứ năm thì ta sẽ móc là 6 mũi giảm nha.
Đến đây thì ta có thể nhồi bông vào bên trong. Sau đó ta trượt kết hàng. Và tiếp tục móc một mũi trượt vào phần đối diện. Và lên 8 mũi bính. Sau đó ta sẽ cắt lên. Ta sẽ làm tương tự thêm một phần tay như vậy nữa. Tiếp đến ta sẽ móc phần chân. Ta cũng tạo một vòng tròn mao thuật. Sau đó lên một mũi bính. Và móc vào vòng tròn mao thuật là 6 mũi đơn. Sau khi móc xong 6 mũi đơn thì ta sẽ trượt kết hàng và lên một bính để bắt đầu hàng thứ hai. Hàng thứ hai thì mỗi chân ta sẽ móc là một mũi tăng. Hàng này ta sẽ móc tổng cộng là 6 mũi tăng nha. Sau khi móc xong 6 mũi tăng thì ta sẽ trượt kết hàng và lên một bính để bắt đầu hàng 3. Hàng 3 thì hai chân đầu tiên ta sẽ móc mỗi chân là một mũi đơn. Chân thứ ba ta sẽ móc một mũi tăng. Tiếp tục móc 2 mũi đơn. Chân kế tiếp móc một mũi tăng. Hai mũi đơn. Và một mũi tăng. Sau khi móc xong thì ta sẽ kết thúc hàng thứ 6. Ta móc một mũi trượt và lên một bính để bắt đầu hàng 7. Ở hàng 7 thì ta sẽ móc 6 mũi giảm.
Đến đây thì ta có thể nhồi bông vào bên trong. Sau khi mà nhồi bông xong thì ta sẽ trượt kết hàng. Và tiếp tục móc một mũi trượt vào phần đối diện. Sau đó ta lên 10 mũi bính. Móc xong 10 mũi bính thì ta sẽ trượt và cắt len. Ta làm tương tự thêm một phần chân như vậy nữa. Sau khi móc xong phần tay và phần chân thì ta sẽ dùng kim để khâu phần tay và phần chân lại nha. Tiếp đến thì ta sẽ móc đến phần mũ. Ta cũng sẽ tạo một vòng tròn ma thuật. Sau đó ta lên một mũi bính và móc vào vòng tròn ma thuật là 6 mũi đơn. 1 mũi đơn, 2 mũi đơn, 3 mũi đơn, 4 mũi đơn. Năm và 6 mũi đơn. Sau đó ta rút vòng tròn ma thuật lại và móc một mũi trượt vào chân mũi đơn đầu tiên. Lên một bính để bắt đầu hàng thứ hai
Hàng thứ hai ta sẽ móc chân đầu tiên là một mũi đơn, chân kế tiếp ta móc một mũi tăng, sau đó móc một mũi đơn, chân kế tiếp một mũi tăng, chân tiếp theo ta móc một mũi đơn và chân cuối cùng ta móc một mũi tăng. Kết thúc hàng thứ hai, ta trượt kết hàng và lên một bỉnh để bắt đầu hàng 3. Hàng 3 thì hai chân đầu tiên ta móc mỗi chân một mũi đơn, 2 mũi đơn. Chân thứ ba ta sẽ móc một mũi tăng. Sau đó ta sẽ lặp lại công thức là 2 mũi đơn, một mũi tăng cho đến cuối hàng. Kết thúc hàng thứ ba, ta trượt kết hàng và lên một bỉnh để bắt đầu hàng thứ tư. Ở hàng thứ tư thì mỗi chân ta sẽ móc một mũi đơn. Hàng này ta sẽ có tổng cộng là 12 mũi đơn nha. Sau khi móc xong 12 mũi đơn thì ta sẽ trượt kết hàng và lên một bỉnh để bắt đầu hàng tiếp theo. Hàng thứ 5, 3 chân đầu tiên ta sẽ móc mỗi chân là một mũi đơn. Chân thứ tư ta sẽ móc một mũi tăng. Sau đó ta lặp lại công thức là 3 mũi đơn, một mũi tăng cho đến cuối hàng. Kết thúc hàng thứ 5, ta trượt kết hàng và lên một bỉnh để bắt đầu hàng 6. Ở hàng 6 thì mỗi chân ta sẽ móc một mũi đơn. Hàng này ta sẽ có tổng cộng là 15 mũi đơn. Ta sẽ móc tương tự cho hàng thứ 7 và hàng thứ 8 nha. Sau khi móc xong hàng thứ 8 thì còn chân cuối cùng. Ta sẽ đổi sang màu len trắng, ta trượt qua chân cuối cùng. Sau đó ta móc một mũi trượt vào chân mũi đơn đầu tiên. Lên một mũi bỉnh để bắt đầu hàng tiếp theo. Hàng thứ 9, ở hàng thứ 9 thì mỗi chân ta cũng móc là một mũi đơn. Hàng này ta sẽ có tổng cộng là 15 mũi đơn. Và ta sẽ móc tương tự cho hàng thứ 10 và hàng thứ 11 nha. Kết thúc hàng thứ 11 thì ta sẽ trượt kết hàng. Sau đó ta cắt len.
ta sẽ dùng một đoạn chỉ màu đen để khâu phần miệng. Dùng keo nén để giãn phần mắt. Cuối cùng là ta sẽ đánh một chút mã hồng. Và đây là thành phẩm mà ta nhận được sau khi mà đã hoàn thành xong tất cả các bước. Cảm ơn mọi người đã theo dõi và lắng nghe video của mình nha. Bye bye.